Tôi có một câu hỏi khác. Tôi đã xem tất cả các video và các cuộc thảo luận của Ngài. Điều khiến tôi mê mẩn nhất là chủ đề về Shiva. Shiva, Bởi vì Ngài nói Shiva là một người ngoài hành tinh, Samsara đang ở ngay đây. trong đại dương của sự sống. Đại dương của sự sống. Chúng ta đang đứng ở nơi của Shiva. Ngài nói Shiva là một người ngoài hành tinh, thưa Guruji. Đối với tôi, điều đó rất thuyết phục, nó có vẻ rất đúng. Bởi vì khi bạn suy nghĩ về mặt tâm linh và xem xét các lý luận khác, nó có vẻ đúng. Visakta là gì? Nếu ông ấy là người ngoài hành tinh, Ngài có thể làm sáng tỏ điều này không? Visakanta chỉ đơn giản là thế này. Chất độc không chỉ là thứ chúng ta ăn vào qua miệng. Nó không phải là chất độc duy nhất. Nếu bây giờ tôi gieo một ý nghĩ tồi tệ vào tâm trí bạn, một cảm xúc, nếu tôi tạo ra nó trong bạn, chính chất độc đó sẽ hủy hoại cuộc đời bạn. Phải không? Vâng, chắc chắn rồi. Một thói quen xấu, một ý nghĩ xấu, một cảm xúc xấu, chỉ cần thế là đủ. Bạn không cần phải uống thuốc độc. Đúng vậy. Chúng ta sẽ chết trong đó. Chắc chắn rồi. Vì vậy, Visakanta nghĩa là gì? Chúng ta gọi nó là Visuddhi. Đối với luân xa này, Ở đây, trong 7 luân xa này được gọi là Visuddhi. Nó giống như một bộ lọc. Nếu chúng ta thực hành sadhana một cách mạnh mẽ ở đây, bất kể chất độc nào đi vào, nó sẽ dừng lại ở đây. Nó không đi vào cơ thể. ồ, Nếu nó dừng lại ở đây thì sao? Bạn có thể loại bỏ nó bất cứ lúc nào, phải không? vâng, đúng vậy. Trong yoga, có một khía cạnh như vậy. Nếu luân xa Visuddhi này được kích hoạt, không gì có thể chạm đến chúng ta. Mọi người có thể nói bất cứ điều gì, làm bất cứ điều gì, họ nói đủ thứ. Bất kỳ loại cáo buộc nào, bạn gọi cáo buộc là gì? Bất kỳ sự vu khống nào. Vu khống. Không có hồi kết cho sự vu khống. Bây giờ, với Kaveri cô Linh, những người vu khống đã bắt đầu rồi. Ôi trời, Không có hồi kết cho điều đó. Tất cả những điều đó, bạn phải dừng nó ở đây. Lúc đó bạn là Visakanta. Nếu bạn để nó vào trong, nó sẽ ăn tươi nuốt sống bạn. ಫಿಲ್ಟರ್ ಬೇಕು ನಿಮಗೆ. ವಿಶುದ್ಧಿ ಅಂದ್ರೆ ಫಿಲ್ಟರ್. ಯಾಕೆಂದ್ರೆ ಪ್ರಪಂಚ ನಮಗೆ ಏನು ಕೊಡುತ್ತೆ ಅನ್ನೋದು ನಮ್ಮ ಚಾಯ್ಸ್ ಅಲ್ಲ. ಏನು ಬೇಕಾದ್ರೂ ಬಿಸಾಕ್ತಾರೆ ಅವ್ರು ನಮ್ಮ ಮೇಲೆ. ಅದನ್ನ ತಗೊಂಡು ನೀವು ಏನು ಮಾಡ್ಕೋತೀರಾ ಅನ್ನೋದು ನಿಮ್ಮ ಕೈಯಲ್ಲಿ. ಯಾರೋ ಒಬ್ರು ಕಲ್ಲು ಬೀಸಿದ್ರು, ನಾವು ಕಲ್ಲು ಹಿಡ್ಕೊಂಡು ಏನೋ ಒಂದು ಕಟ್ಕೋಬೋದು. ನೋಡಿ, ಮನೆ ಕಟ್ಕೋಬೋದು ಕಲ್ಲಲ್ಲಿ. ಇಲ್ಲೇ ಕಲ್ಲು ಬೀಸಿದ್ರು ಒಂದು ಜೀವ ಬಿಡ್ಬೋದು. ಪ್ರಪಂಚ ನಮಗೆ ಏನು ಕೊಡುತ್ತೆ ಅನ್ನೋದು ನಮ್ಮ ಕೈಯಲ್ಲಿಲ್ಲ. ಆದರೆ ನಮಗೆ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದನ್ನು ನಾವು ಏನು ಮಾಡ್ಕೋತೀವಿ ಅನ್ನೋದು ನಮ್ಮ ಕೈಯಲ್ಲಿದೆ 100%. ಅದರಿಂದ ವಿಷಕಂಠ. ಯಾಕಂದ್ರೆ ವಿಷಕಂಠ ಅಂದಾಗ ನಮಗೆ ಅದೇ ಸುರರು ಬಂದ್ರು, ಸಮುದ್ರ ಅದೆಲ್ಲ ವಿಚಾರ ಬರ್ತಾ ಇತ್ತು. ಇಲ್ಲ ಏನು ಹೇಳ್ತಾ ಇರೋದು, ಅದು ಇಟ್ ಈಸ್ ಓನ್ಲಿ ಪಿಕ್ಚರೈಸೇಷನ್. ನೀವು ಸಿನಿಮಾ ಮಾಡ್ತೀರಾ, ಯಾರೋ ಅವ್ರ ಮನಸ್ಸಲ್ಲಿ ನೋಡೋ ಭಾವನೆ ಎಲ್ಲ ಏನೇನೋ ಮಾಡ್ತೀರಾ. ಅದೆಲ್ಲ ನಿಜಾನಾ? ಇಲ್ಲ. ಮನಸ್ಸಲ್ಲಿ ನಡೆಯೋ ಭಾವನೆನ ನೀವು ಪಿಕ್ಚರಲ್ಲಿ ತೋರಿಸ್ಬೇಕು ಅಂದರೆ ಏನೋ ಮಾಡ್ತೀರಾ. ಅದೇ ಥರ ನಮ್ಮ ಒಳಗಡೆ ನಡೆಯೋ ವಿಷಯ ಹೊರಗಡೆ ತೋರಿಸ್ಬೇಕು ಅಂದರೆ ಅದಕ್ಕೊಂದು ಕತೆ. ಇವಾಗ ಪ್ರಪಂಚದಲ್ಲಿರೋ ವಿಷ ಎಲ್ಲ ತೆಗೆದ್ರು, ಯಾರನ್ನು ಮುಟ್ಲಿಕ್ಕೆ ಆಸೆ ಇಲ್ಲ. ವಿಷ ಯಾರಿಗೆ ಮುಟ್ಟೋಕೆ ಆಸೆ? ಇವನೇನು ಮಾಡ್ತಾನೆ? ಕುಡ್ಕೋತಾನೆ. ಯಾಕಂದರೆ ಇವನಿಗೆ ಫಿಲ್ಟರ್ ಇದೆ, ಇಲ್ಲೇ ನಿಲ್ಸ್ಕೋತಾನೆ ಅಷ್ಟೇ.